Ngày bị công ty cho nghỉ việc, tớ bất ngờ được thừa kế tài sản từ một người lạ. Tài sản gồm một nhà hàng và một chú mèo trắng. Nhưng khi thấy nhà hàng trống rỗng, tớ ôm chú mèo trắng than thở, tiền đâu mà thuê người chứ. Ai ngờ hôm sau, trước cửa nhà hàng xuất hiện một chú mèo cam. Chào bạn, tớ đến phỏng vấn đây. Từ bán đồ ăn đến phục vụ khách, tớ làm gì cũng siêu đỉnh. Nhưng tớ không rẻ đâu nha, meo meo. Rồi nó chia cái tay tròn xoe ra. Giá cố định, một ngày một hộp cá ngừ. Tớ ngơ luôn. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Nhà hàng động vật hả trời? Tớ nhớ tối qua, ngồi xe lăn trong nhà hàng vắng tanh mà buồn. Đúng lúc quản lý nhắn tin cho tớ. Chào mừng chủ quán mới nhé. Ảnh đại diện của anh ta là chú mèo trắng tớ thừa kế. Giờ chú mèo đó chạy đâu mất tiêu rồi. Tớ than với anh ta, có nhầm lẫn gì không vậy? Tớ mồ côi mà. Sao lại được thừa kế chứ? Không nhầm đâu, chính là bạn đấy. Tớ thở dài. Nhưng tớ là người khuyết tật. Tiền lương cũng không trả nổi. Quản lý cam đoan với tớ. Không sao đâu. Để tôi lo hết. Rồi anh ta kéo tớ vào một nhóm tuyển dụng. Trong nhóm có hơn chục hồ sơ chờ tớ duyệt. Nhưng lạ lắm. Hồ sơ nào cũng toàn ảnh động vật. Tớ không nghĩ nhiều. Bắt tay vào làm ngay. Tớ chọn một bạn tên Si trước. Chào bạn, hồ sơ ghi bạn là ngôi sao bán hàng hả? Tớ là dân dịch vụ chuyên nghiệp đây. Quý trước, tớ còn chiếm hơn 50% doanh số công ty cũ nữa cơ. Tớ thắc mắc, vậy sao lại muốn làm ở nhà hàng tớ? Công ty cũ chuyển sang làm trung tâm chăm sóc mẹ bầu rồi. Tớ nghĩ thầm, chuyển hướng gì mà dữ vậy trời? Sau khi hẹn gặp mặt trực tiếp, lại có thêm vài ứng viên, tự giới thiệu trong nhóm. Chào bạn, tớ là Vàng 001. Chào mọi người, tớ là Thỏ, chăm sóc khách hàng số 1. Điện thoại đặt bàn không bao giờ. Phàn nàn thì luôn mỉm cười trả lời. Tớ còn thích nhận hàng nữa. Thuê tớ đi mà. Bếp trưởng 7 năm ở Michelin đây. Nấu món phân tử dễ như chơi luôn. Có thể làm món, nhưng phải cho trợ bếp của tớ đi cùng. Tớ là trợ bếp, nhà vô địch đấu vật đây. Từng một chọi 14, chưa thua bao giờ. Phố tớ canh gác chưa từng có chuyện gì xảy ra. Nhìn đám tinh anh trong nhóm, tớ lo hỏi quản lý. Anh chắc chứ, tụi mình thuê nổi mấy người này không? Cậu xem kỹ hồ sơ đi. Họ chẳng đòi hỏi gì nhiều đâu. Lúc này tớ mới để ý. Lương họ muốn toàn là đồ dùng cho thú cưng. Tớ ngạc nhiên. Họ đều nuôi thú cưng hết hả? Đại khái vậy. Tớ tự tin hẳn lên. Dù sao cá hộp thì tớ mua được mà. Tớ hẹn gặp mặt hết đám tinh anh trong nhóm. Quyết tâm làm nhà hàng này nổi bật lên. Nhưng khi thấy chú mèo cam nói chuyện, tớ vẫn ngơ ngác. Rồi một con lạc đà không lồ lao tới. Sếp ơi, chào sếp. Tớ là chăm sóc khách hàng Vàng số 1 đây. Lúc này tớ đứng hình luôn. Chẳng thốt nên lời. Đúng lúc mèo trắng thỏ chui ra. Lạc đà chào nó. Quản lý ơi, lâu quá không gặp anh. Tớ càng ngỡ ngàng hơn. Quản lý là chú mèo trắng trước mặt sao nổi. Rồi mèo trắng lên tiếng. Tớ nói rồi mà. Họ chẳng đòi hỏi gì nhiều đâu. Vậy nhóm tuyển dụng toàn là động vật biết nói như anh hả? Mèo trắng gật đầu với tớ. Con lạc đà nhỏ dụi dụi vào tớ. Sếp ơi, thuê tớ đi mà. Khách chê tớ cũng không giận đâu. Tớ sẽ không nổi nóng đâu mà. Tớ chỉ biết gật đầu. Được rồi, miễn đừng nhổ nước bọt vào bát khách là được. Chú mèo cam Si nhảy tưng lên. Ở quán mèo cu tớ là ngôi sao bán hàng. Là chú mèo ăn cá hộp nhanh nhất quán luôn. Nhưng rồi Si buồn. Sếp cũ bảo kiếm đủ tiền sẽ tìm người tốt nhận nuôi tớ. Nhưng tớ chưa kiếm đủ tiền triệt sản. Sếp đã chuyển sang nuôi mèo giống mất rồi. Có lẽ tớ làm chưa đủ chăm chỉ. Quản lý thì thầm với tớ. Nếu kinh doanh kiểu nhà hàng bình thường, chắc chắn mình phá sản mất. Chi bằng đổi thành quán cà phê động vật. Nghe cũng có lý. Tớ bế Si vào. Rất có tinh thần nhé. Cậu được nhận rồi. Si mừng rỡ. Tớ có cần đổi tên không vậy?
Sếp cũ bảo, vào quán mới là phải đổi tên hoa mỹ một chút. Cậu tên Si vì thích ăn cá hộp hả? Chú mèo cắm lắc đầu. Không phải cá hộp, mà là bình gaxi ấy. Hợp với vóc dáng lắm. Giữ nguyên nhé, tiếp theo nào. Người tiếp theo là chú mèo đen mặt nghiêm túc. Tớ là cảnh trưởng. Tớ cũng là ngôi sao bán hàng. Chào cảnh trưởng, cậu có kỹ năng gì đặc biệt không? Chẳng có gì, tớ ngồi đó thôi. Là con người tự đến tiêu tiền vì tớ. Tớ không thích người lắm. Nhưng bánh khô nhỏ của con người làm thì ngon lắm. Nên tớ chịu ở lại thế giới con người thôi. Tớ hỏi nhỏ quản lý, bánh khô nhỏ cậu ấy nói là nhãn hiệu gì vậy? Mình mua nổi không? Cứ là cám mèo thôi. Tớ gật gù. Lạnh lùng cũng là cách hút khách mà. Cậu được nhận rồi. Cảm ơn, tớ đi ăn bánh khô được chưa? Ăn thoải mái đi, tiếp theo là chủ chó núi Bernese. Cậu ấy cũng là nhân viên bán hàng từ quán chó, nhưng bị sa thải rồi. Tớ không hiểu, sao lại bị sa thải vậy? Chú chó nhỏ thở dài, bé chân to quá. Hay dẫm lên người ta. Sếp bồi thường nhiều quá nên không giữ tớ nữa. Nói xong cậu ấy nhảy tưng lên. Nhưng gần đây bé học được điệu nhảy tap đan rồi. Để tớ biểu diễn cho xem. Tớ vội ngăn, thôi, không cần đâu. Vào đi, cậu được nhận rồi. Sau chú chó nhỏ, là chú chó lông vàng đội một con chuột hoa. Chào bạn, tớ là bếp trưởng vàng đây. Đây là em trai tớ, Gà Con, cũng là trợ thủ của tớ. Gà Con tên thật là chó vàng cười với tớ, nhưng chẳng nói gì. Chuột hoa giải thích, Gà Con mới 6 tháng. Chưa nói tiếng người thạo lắm đâu. Tớ thắc mắc, vậy hai bạn nấu ăn kiểu gì? Gà Con chen vào, tay anh tớ to lắm. Anh điều khiển dễ ơi là dễ. Tớ bật cười, được rồi, hai bạn được nhận luôn. Đợi Gà Con cõng chuột hoa vào trong. Chú Corgi nhỏ tiến lại gần tớ. Người cậu thơm mùi xương ngon ghê. Chú chó nhỏ cũng đến phỏng vấn hả? Cậu quen chú chó nhỏ à? Các cậu là bạn hả? Không, tớ là ca cơ. Chú chó nhỏ là xe trượt của tớ. Tớ thích ngồi xe trượt của cậu ấy nhất. Nói xong cậu ấy lắc lư cái mông. À đúng rồi, tớ biết nhảy điệu cò nữa. Tớ vội ngăn lại. Cậu được nhận rồi. Phỏng vấn xong xuôi, nhìn đám nhân viên động vật, tớ hơi lúng túng. Phải sắp xếp họ sao đây ta? Nhưng không ngờ, quản lý đã lo hết cho tớ rồi. Cậu xem kế hoạch phân công của tớ này. Tớ nhìn mà mắt tròn mắt dẹt. Kế hoạch này chi tiết quá đi mất. Chú chó nhỏ làm bảo vệ tuần tra. Thỏ trắng làm tiếp tân. Chuột hoa và Gà Con quản lý bếp sau. Khu vực phục vụ khách giao cho cảnh trưởng làm trưởng nhóm. Quản lý công việc bán hàng ở khu vực này. Chăm sóc khách hàng thì giao cho thỏ. Tớ hơi thắc mắc. Sao trưởng nhóm khu vực phục vụ không phải Si vậy? Quản lý giải thích. Si từng nhận hối lộ từ Lan Lan ở công ty cũ. Được cho 2 hộp cá ngừ. Rồi trốn việc cả ngày luôn. Chính cảnh trưởng đã mách tớ đấy. Tớ gật gù hiểu ra. Vậy cứ để cảnh trưởng nhé. Sau đó, quản lý lập nhóm quản lý nhân viên Hoa Hoa. Kéo hết mọi người vào luôn. Quản lý nhắn, tớ công bố nội quy quán đây. Thứ nhất, không được đi bậy trước mặt khách. Thứ hai, không được tè bậy trước mặt khách. Thứ ba, phải cố gắng hết sức đáp ứng yêu cầu của khách. Thứ tư, tìm mọi cách để khách chi tiêu nhiều hơn. Mọi người rõ chưa nào? Dưới tin nhắn là một hàng dài. Rõ rồi, liên tục hiện lên. Nhà hàng Hoa Hoa chính thức đi vào hoạt động. Tuần đầu mở cửa. Nhân viên còn chút xích mích nhỏ. Báo cáo, Si. Nán lại với một khách hàng. Đến hơn 1 tiếng đồng hồ rồi. Nhưng cậu ấy gãi cằm chuẩn ghê. Tớ thích lắm luôn. Đúng là gu lạ của con người thật. Rồi ca cờ hét lên thảm thiết. Ai ăn trộm lương hôm nay của tớ vậy hả? Khi tớ chạy tới thì chỉ còn cái bát rỗng. Đành phải xem lại camera thôi. Tự thú thì nhẹ tội, tra ra thì phạt nặng. Chú chó nhỏ bước ra, là bé không nhìn rõ. Tưởng đó là bát của bé. Cậu đợi đấy, tớ sẽ kiện lên hội mèo hôm nay.
Nhưng sang tuần thứ hai, mọi người đã phối hợp ăn ý như một đội siêu xịn. Nhà hàng Hoa Hoa nổi như cồn ở khu dân cư gần đó. Khách khen động vật ở quán siêu thông minh. Đến cuối tháng đầu tiên, quản lý công bố Si lại là ngôi sao bán hàng. Nhưng lúc cậu ấy đang vui mừng, quản lý đổi giọng ngay. Khi Si đi bậy trước mặt khách, phạt nặng luôn nhé. Hủy thưởng ngôi sao bán hàng tháng này. Si tiêu ngửu. Để khách tiêu nhiều hơn. Tớ ăn suốt thôi. Nhìn sao nổi được chứ. Sao lại trách tớ được đâu mà. Tớ cũng bênh vực cậu ấy. Si cũng vì quán thôi mà. Thưởng ngôi sao bán hàng cứ phát bình thường đi. Quản lý hơi bực bực. Cậu làm sếp mà mềm lòng thế này. Tớ quản lý khó lắm luôn đấy. Sau khi tớ tự bỏ tiền túi bù thêm mấy hộp cá, quản lý mới chịu vui lại. Nhà hàng này vận hành còn suôn sẻ hơn tớ tưởng. Tớ bắt đầu cuộc sống có người làm thay. Cuối tháng tiền tự chảy vào túi. Những ngày vui vẻ đếm tiền này. Mới được 2 tháng, nhà hàng Hoa Hoa bị ai đó tung lên mạng. Với vai trò chủ quán, tớ lại bị dân mạng chỉ trích.